Anh em chạy xe gắn gương chiếu hậu một bên, còn một bên mà để trống á, nước mưa mà nó lọt vô ha, lâu ngày nó dễ bị rỉ sét nè, mà sau này á mình gắn kính lại á cũng không được luôn nha. Anh em chỉ cần gắn cho tôi cái ốc bịch chân kính này vô thôi, nhìn nó nhỏ gọn mà cực kỳ hữu dụng nha, che kính hoàn toàn luôn, không cho nước hay là bụi bẩn lọt vào. Ốc này á được làm bằng nhôm CNC, anh em đi mưa đi nắng gì á cũng không lo sợ bị rỉ sét nha, và có rất là nhiều màu cho anh em thoải mái lựa chọn phù hợp với lại tông xe của mình. Gắn lên xe á nhìn nó gọn gàng hẳn luôn. Một chi tiết nhỏ vậy thôi nhưng mà nhìn nó rất là xịn sò nha, lại còn bảo vệ xe của mình nữa chứ. Mà giá cho con ốc này á nó quá là dễ luôn anh em. Link tôi để dưới góc trái màn hình á, anh em nào quan tâm thì nhấp vào tham khảo nha.